Cái hàng không mẫu hạm này nó nằm trên một cái bờ biển, cái khu du lịch nha. Các bạn có thể thấy được xa xa là cái cầu Freeway này rất là đẹp. Cái đó là khách sạn Manchester Grand Hyatt á. Hồi xưa lắm rồi mình có đi du lịch, mình có ở trong đó một lần. Khách sạn đẹp lắm nha, rất là dễ thương. Ở dưới buổi sáng có buffet ăn sáng 25 đồng một người, rất là ngon. Đây là một mẫu, cũng thêm một mẫu máy bay cứu hộ nữa, mà họ có mở một cái dock này nè cho mình có thể mình vào để mình coi bên trong á. Thì thường thường á mình có băng ca hay gì đó mình cứu hộ á, mình sẽ đi thẳng vô trong luôn. Bạn có thấy cái lồng của máy bay nè. Đó. Wow. Đây thì có những băng ca nè, mình có thể ngồi, có thể nằm. Đây, cũng khá rộng rãi. Mình không biết nó bay như thế nào nữa. Wow, sau lưng mình bây giờ đẹp quá các bạn. Đó, cái đó là toàn cảnh của downtown San Diego nha, thành phố du lịch. Còn bên trái mình nãy giờ mình cho mấy bạn coi vài mẫu thôi nha, chứ đây nó nhiều lắm, mình nghĩ cộng cũng phải 5-10 chiếc á. Thì nó là hầu hết mình thấy á, là trực thăng cứu hộ, trực thăng sử dụng cho mục đích cứu hộ, chứ còn thực chất là không biết có tham chiến đấu không thì mình không có biết nha. Còn bên kia là mình thấy một đài radar, đó, radar của hàng không mẫu hạm quá khủng khiếp. Wow, quá lớn luôn. Thời tiết quá đẹp cho một ngày tham quan như vậy. Tổng chiều dài của cái đường băng này nè, tổng chiều dài của đường băng này là gần như chiều dài nguyên một con tàu á, là nó là 1.000 feet. 1.000 feet tính ra là 350 mét. Đấy, thì khi các máy bay nó sẽ chạy trên cái đường băng này, bay và cất lên. Đây là một mẫu máy bay mà tiền thân của máy bay F-18 nha. Cái này là có tham gia chiến tranh Việt Nam, là mình mới đọc họ có tham gia chiến tranh Việt Nam nha. Thì đây là gồm có mỗi một bên vậy có 12 quả. 12 quả này là không biết là tên lửa hay ngư lôi cái gì đó. Và carry dưới bụng nữa nha. Bụng là thêm được 6 quả lớn, bên kia là cũng 12 quả nữa. Một mẫu máy bay tác chiến là khá đa dạng. Mẫu này là mẫu gì đây? A6, mẫu này mẫu A6 Intruder. Nhìn khá ngầu các bạn, nãy giờ là mình mới thấy là khá ngầu. Đó, đây thấy. Đây là hình tượng của một người ra hiệu cho máy bay nha, họ bay thẳng nha. Đó, họ chỉ như vậy. Đó, nhìn giống như là nhất dương chỉ vậy đó, trong Thiên Long Bát Bộ nha. Đây. Wow, quá lớn luôn. Mình dưới đây mình mới thấy được cái sự hùng vĩ cái khu này mấy bạn ơi. Chứ mà mình quay qua video không biết các bạn có cảm nhận được không, chứ mình đứng đây mình thấy cái tàu sân bay này nó bự hơn cả sân vận động nữa. Nãy giờ đi là cảm thấy là khá mỏi chân rồi đó. Wow, cũng hên là hôm nay mình đi quay phim là thời tiết quá đẹp, quá mát mẻ, nói chung là rất là thoải mái. Chứ hôm nay mà nó nóng là khó quay lắm. Nhưng mà cảnh ở đây đẹp quá, thành phố rất là tuyệt vời. Đây là một mẫu máy bay tuần tra nha. Cái nickname của nó là mẫu này là mẫu I2 nha, mẫu E2 Hawkeye. Hawkeye là mắt ó đó, là họ sử dụng để họ tuần tra. Thì họ có một cái chảo ở trên đầu, các bạn thấy không? Đó, cái chảo to vậy đó. Mục tiêu là để khi mà họ bay ở trên biển đó, họ sẽ thấy họ tuần tra hàng trăm mai vậy đó. Tất cả họ giống như cái vòng tròn vậy, họ sẽ biết được xung quanh cách 100 mai nó có gì, mấy trăm mai chứ không phải 100 mai nha. Thì cái này nó nặng 50.000 pound. 50.000 pound, phi hành đoàn là gồm có 5 người ngồi trên đó. Họ sẽ bay vòng vòng. Máy bay này không tham gia trực tiếp chiến đấu nha, nhưng mà rất quan trọng để nắm bắt tình hình xung quanh các bạn có gì nha. Nãy giờ ở trên này là trên sàn tàu là đường băng rồi, quá nhiều máy bay, quá mệt rồi. Bây giờ phải đi vô bên trong coi bên trong lòng nó có cái gì. Bây giờ mình theo mình nha, đi vô cái cửa đó. Đây là phòng họp của đô đốc nha. Ở đây mình có phòng ngủ nè, phòng ngủ của captain đó. Captain là đô đốc ở trên này đó. Họ cũng có toilet nè, có phòng ngủ, có phòng họp. Đây. Phòng họp của đô đốc rất là sang trọng, không ngờ là trong lòng. Hello, how are you? Đây là phòng ăn nha, phòng ăn của thủy thủ đoàn. Wow. Để mình coi nha. Wow, đây là phòng của những cái thuyền trưởng đó, phòng của đô đốc đó, những người mà chức lớn á. Đó, có những cái tivi trắng đen mà thời xưa kìa. Đây là bếp nha, bếp ăn phục vụ cho tầng lớp sĩ quan nha. Không phải bếp mà dành cho thủy thủ đoàn nha. Bếp này là bạn có thấy không? Cái đây là steak nè, bơ nè, có riêng một cái bếp
phục vụ cho những sĩ quan. Như mình biết ở trong hải quân hay là trong không quân hay bất kỳ một cái lực lượng vũ trang nào đó thì sĩ quan của Mỹ là lúc nào cũng tiêu chuẩn rất cao nha. Bởi vì xưa ta hay nói tiêu chuẩn sĩ quan là vậy đó. Đây là phòng của giai cấp cấp cao nha, không phải phòng của thủy thủ đoàn nha. Thủy thủ đoàn là khác, có phòng ngủ, phòng tắm, phòng ăn, phòng họp, có đầu bếp riêng. Đây là bản đồ mà chiến sự để cho các đô đốc đó, các đô đốc mà họp chiến sự coi như chúng ta sẽ hoạt động như thế nào và mục tiêu như thế nào. Tại vì hàng không mẫu hạm á, họ không bao giờ họ đi một mình nha. Khi hàng không mẫu hạm ra khơi á, các bạn có thể thấy nè, tất cả các tàu á, là nó phải có những cái tàu khác nó đi theo hàng không mẫu hạm nữa. Hàng không mẫu hạm không bao giờ hoạt động độc lập một mình, bởi nên bao giờ nó cũng có một cái đội quân mà đi theo hàng không mẫu hạm. Bởi nên lúc nào mình cũng phải họp hành liên tục để mình biết cái kế hoạch tác chiến như thế nào. Wow, không ngờ từ năm 1945 mà họ đã xây được những cái mà gọi là quá đầy đủ như vậy, quá khủng khiếp. Oh, wow. That's a recording. It shows the midway of the Persian Gulf on January 17, 1991, just as the war started. Wow. Đây là khu vực của chỉ huy nha, khu vực của đài chỉ huy thì mọi cái hoạt động của con tàu, mọi giống như radar ở đây có những cái máy radar nè, họ sẽ họ sẽ biết được là có những cái gì xung quanh đang diễn ra, và khu vực chỉ huy, điện đài, thông tin đồ là ở đây hết. Giống như đây là bộ não vậy đó, ở đây giống như bộ não của cái hàng không mẫu hạm vậy đó. Có những cái tivi mà thời rất là xưa rồi nè. Wow, đây là những cái máy đánh chữ nè, những cái máy đánh chữ teletype đánh hoài cổ từ năm 1933 nha. Máy này từ năm 1933 đã được đưa vô sử dụng rồi. Wow. Những cái quạt rất là cổ vẫn còn chạy tới ngày nay. Khu vực thông tin. Đây, những cái điện thoại nha, điện thoại cũ, điện thoại thời công tử Bạc Liêu. Đây là trung tâm điện đài nha, radio. Bởi vì nên thành ra cái thời chiến tranh thời đó hầu hết là họ sử dụng radio. Họ có đài AM, FM nè. Cái khu này là control toàn bộ điện đóm thông tin, kết nối với các tàu xung quanh như thế nào đó. Wow, loạt tất cả các máy móc kinh khủng. Trong quân đội nó bị một cái này nè, có nghĩa là tất cả các thông tin, các dữ liệu truyền ra đều phải mã hóa hết nha. Bởi mình nghĩ là cần rất là nhiều máy móc, phải vứt rất là nhiều mã, chứ không phải đơn giản như mình bấm cái là mình gọi cái, mình nói này nói kia là ok liền, không phải đâu, phải mã hóa nữa. Wow, bên này mới thấy nút thấy ghê nè, hồi nãy nút chưa thấy ghê, bên này thấy nút thấy ghê luôn, giống DJ chỉnh nhạc. Đây là những cái hình ảnh mà những cái người mã hóa những cái thông tin nha. Đây, họ phải mã hóa tất cả những cái văn bản viết ra, và khi họ nhận dưới dạng mã hóa, họ phải decode nữa nha. Họ phải decode có nghĩa họ giải mã nữa. Đây, các bạn có thể thấy được những công đoạn mà trong hải quân của Hoa Kỳ, họ cần một đội ngũ rất là thông minh, rất là nhạy để viết những cái mã này và giải mã. Đây là phòng ngủ nha, phòng ngủ khá gọn và khá nhỏ của các sĩ quan của quân đội Hoa Kỳ. Và bên này là phòng họp nha. Phòng họp ở đây mình có một cái tượng người nè. Đây là phòng tắm, toilet rất là thoải mái nha. Mình không ngờ là trong lòng một cái hàng không mẫu hạm mà nó lại có những cái tiêu chuẩn như vậy nữa. Captain có nghĩa là thuyền trưởng. Hồi nãy là chẳng qua là sĩ quan thôi, còn bây giờ mới vô phòng thuyền trưởng nè. Nó sang như khách sạn 5 sao các bạn ơi. Sang, ghế da. Ghế da. Wow, quá đẹp luôn á. Êm. Đồ quá đẹp. Đồ này là đồ của Captain thuyền trưởng, quá đẹp. Nón nè. Imagine commanding an aircraft carrier and being solely responsible for the safety of so many sailors in one of the most dangerous environments you can find anywhere.